Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, kẻ hành hung em gái tôi mất tích sau khi ra tù, cảnh sát tìm đến nhà tôi. Nghe nói nhà bạn đã đổ 300 cân xúc xích thịt xông khói qua đêm. Tôi bình tĩnh mỉm cười. Đúng vậy, hàng xóm đều ăn, đây là phạm pháp sao? Ngày cưới của em gái, kẻ hành hung cô ấy ra tù. Đồ bỏ đi của ta đây cũng có người muốn sao? Anh bạn, tôi thấy cậu thực sự đói rồi. Hắn ta đã hủy hoại cả gia đình tôi. Buổi tiệc bị phá hỏng, nhà anh rể kiên quyết từ hôn. Con trai tôi học đại học danh tiếng, sau này làm sao ngẩng đầu lên được. Người không có nhược điểm thì không bị lợi dụng, nhìn thấy độ của anh ta, xem ta cũng tốt hơn rồi. Chuyện phiếm luôn hướng về nạn nhân. Hoàng Mao vẫn không có ý định tha cho chúng tôi. Hắn quấy rối nhà tôi, là lối om sòm suốt ngày đêm. Đôi giày rách mà ta đã sử dụng sống ở đó, không rời đi thì cứ chờ ta đấy. Điền Tranh một ngày vợ chồng tình nghĩa trăm năm, mau ra ngoài đi. Nửa đêm Hoàng Mao vẫn còn ở dưới lầu kiêu ngạo hô to. Điền Tranh, đừng trốn nữa, năm đó dám buộc tội tôi thì phải trả giá. Tôi ôm chặt lấy em gái, bịt tai cô ấy lại. Cả cơ thể em lạnh lẽo, trong mắt không có chút sức sống nào. Chị nói xem rốt cuộc em đã sai ở đâu? Tôi không hiểu rốt cuộc là tại sao. Tại sao xấu hổ ngược lại sẽ trở thành vũ khí của nạn nhân? Trái tim tôi như rào cắt. 12 giờ sáng, Hoàng Mao có lẽ là mệt rồi. Bên ngoài cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Tắm rửa xong tôi về phòng ngủ. Trong lúc nửa tỉnh nửa mê, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng động nhỏ trong tủ quần áo. Giống như một con chuột đang tìm kiếm thứ gì đó. Dù sao cũng là làng trong thành, môi trường xung quanh tồi tệ, điều kiện vệ sinh không bằng nhà ở thương mại thông thường. Nhưng giây tiếp theo, qua ánh đèn mờ ảo, tôi thấy khe hở tủ quần áo mở và đóng lại. Một con mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi qua khe hở. Trong tủ có người. Tim tôi đập thình thịch, toàn thân run rẩy. Tôi cố gắng hết sức để kiềm chế sự run rẩy của mình, giải vờ lật người. Qua lớp chăn, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho em gái. Chạy đi, Hoàng Mao đến rồi. Tôi tuyệt đối không thể để hắn lại làm hại Tranh Nhi nữa. Gửi đi ngay lập tức, điện thoại phát ra tiếng chuông giòn tan. Đêm tĩnh lặng, âm thanh đó thật đột ngột. Máu tôi như đông lại. Trong bóng tối, một đôi tay cường tráng đã thò vào trong chăn nắm lấy chân tôi. Tôi bị lôi ra khỏi giường. Hoàng Mao mạnh mẽ lạ thường, hắn túm lấy tóc tôi và đập mạnh xuống sàn. Đầu đập xuống đất, trước mắt một màu đen. Cảm giác buồn nôn gần như ngất xỉu. Khuôn mặt xấu xí của đàn ông biến thành vô số. Tôi đã nghĩ về nó vô số lần, nếu đêm đó người đi giao trái cây cho dì là tôi thì sẽ có chuyện gì. Năm đó Tranh Nhi đã trải qua những chuyện này sao? Lúc này ngoài cửa có tiếng bước chân. Tranh Nhi buồn ngủ hỏi. Chị, phòng chị có tiếng gì vậy? Cô ấy không thấy tin nhắn tôi gửi. Đôi chân vô ích của tôi giãy giụa như cá trên thớt, cố gắng tạo ra gợi ý. Hoàng Mao lấy tay che miệng tôi để tránh tôi phát ra tiếng. Nước mắt làm mờ tầm nhìn, trong tuyệt vọng, tôi nghe thấy tiếng lạch cạch. Tay nắm cửa từ từ xoay ra. Nửa tháng sau khi Hoàng Mao mất tích, vợ anh ta tố cáo tôi. Tôi có người nhà ở làng Điền Gia, đêm Hoàng Mao mất tích. Cô ta cắt thịt cả đêm, nước máu đổ hết chậu này đến chậu khác. Chắc chắn là cô ta đã giết chồng tôi. Lời nói của cô ta, không ai để ý. Sự biến mất của một kẻ hiếp dâm chính là một tin vui. Vài ngày sau, đội trưởng Đường đến nhà hỏi thăm. Xúc xích thịt xông khói của tôi đã được nhồi đầy. Xúc xích không phải năm trước làm rồi sao cuối năm rồi mới làm. Tôi bình tĩnh giải thích năm trước chuẩn bị hôn sự, không có thời gian. Ai biết chuyện gì xảy ra, hôn sự bị phá hỏng rồi. Bây giờ có nhiều thời gian hơn, không làm cái này thì làm gì. Trong mắt đội Đường lộ ra lời xin lỗi. Xin lỗi vì nhắc đến chuyện đau lòng của cô. Sớm nhìn thử một chút không phải chuyện tốt sao? Tôi luôn tôn trọng đội trưởng Đường. Lúc đó đúng lúc anh ta đang làm nhiệm vụ gần Điền Gia thôn. Nhận được thông báo, người đầu tiên đến hiện trường vụ án. Cảnh tượng anh ấy ôm em gái lên xe cứu thương, cả đời tôi không quên. Liễu Như Yên nói ngày hôm sau khi chồng mất tích, cô đã mua rất nhiều rượu và muối. Muối muốn thịt muối, rượu vang trắng khử mùi. Liễu Như Yên dùng lý do gì để buộc tội tôi, làm hỗn loạn dân sao? Đội trưởng Đường, nhìn này, có dân thường nào xung quanh đây không? Tôi nhìn xung quanh, nhiều ngôi làng xung quanh thành phố nằm dưới xe ủi đất. Cả làng chỉ có vài người. Hoàng Mao quấy rối chúng tôi không chỉ là trả thù còn là phá rỡ. Nhà tôi ở khu vực mới sắp phát triển xây dựng, các nhà phát triển bất động sản khẩn trương phá rỡ. Nhưng điều kiện của họ quá đáng, dần dần chúng tôi trở thành cái gai của họ. Ông chủ bất động sản tìm Hoàng Mao, bảo anh ta răn đe chúng tôi, làm xấu danh tiếng, ép chúng tôi rời đi. Vợ hắn Liễu Như Yên, anh trai là thân cận của ông chủ bất động sản. Năm đó mẹ tôi tức chết vì chuyện cưỡng hiếp.
Tại đám tang của mẹ tôi, Liễu Như Yên dẫn người đập phá linh đường, mắng tôi quyến rũ người đàn ông của cô ta, hại hắn ta vào tù. Bây giờ mấy hộ không chịu phá rỡ, tất cả đều bị Hoàng Mao trả thù ác ý. Đội trưởng Đường, Hoàng Mao ăn uống đánh bạc thường xuyên, biến mất vài ngày là bình thường. Liễu Như Yên dùng cái cớ này để vu khống khung tôi. Xin các bạn nhất định phải điều tra nghiêm túc, trả sự trong sạch cho tôi. Đội trưởng Đường đồng ý, sau đó anh ấy rời đi. Trở lại đêm nửa tháng trước. Lúc hôn mê, không biết tại sao cánh cửa lại dừng lại. Chị gái bình tĩnh nói chị, em buồn ngủ rồi, em ngủ trước đây. Cô ấy quay đầu rời đi, không có một chút tiếng động. Nhưng tôi không thể sinh ra sự nghi ngờ. Cô ấy thật sự không nghe thấy gì sao? Tiếng chân rời đi, Hoàng Mao lộ ra nụ cười đắc ý. Ngay khi anh ta định lột quần áo của tôi, cửa mở không báo trước, em gái lặng lẽ trở về. Dùng bình hoa đập mạnh vào Hoàng Mao. Khi hắn ngã xuống đất, em gái nhân cơ hội dùng khăn siết cổ Hoàng Mao. Những tổn động đều bùng nổ vào lúc này. Lực quá mạnh khiến khuôn mặt xinh đẹp và trầm lặng của cô trở nên lệch lạc. Hoàng Mao không cao, nhưng rất khỏe, thời khắc nguy cấp tôi giữ chặt chân tay anh ta. Cho đến khi anh ta hoàn toàn ngất xỉu. Còn của Cam nhỏ làm sao bây giờ? Đúng rồi, báo cảnh sát. Tôi không nghĩ gì nhiều, đầu tiên muốn gọi điện thoại. Nhưng em gái đánh rơi điện thoại của tôi. Hắn thở hổn hển, tóc tai lộn xộn, nhưng trong mắt lại phát ra sức sống chưa từng có. Vô cùng mạnh mẽ và cháy bỏng, như thể có thể đốt cháy mọi thứ. Chị à, cơ hội chỉ có một lần. Đầu óc tôi ù đặc, muốn hỏi cơ hội gì. Mặt trăng ngoài cửa sổ đã lên, gương mặt em gái tôi cũng như ánh trăng, yên tĩnh đẹp xinh, tôi nghĩ không ai có thể từ chối. Chị đã từng giết heo chưa? Tất nhiên rồi, trước đây bố là đồ tể, trong hầm còn có đầy đủ công cụ. Trước đây bố đã dạy chúng ta, chị đã quên rồi sao? Em gái nhìn tôi không chớp mắt. Khoảnh khắc đó, tôi đứng ở ngã ba đường của cuộc đời, trở thành nạn nhân bị quấy rối mãi mãi, đáng thương và tuyệt vọng, hay là trở thành thợ săn. Sau một thời gian ngắn suy nghĩ, tôi nghe thấy một giọng nói. Hãy nhớ, giết heo phải đun nước sôi. Nhiệt độ nước tốt nhất là 80 độ. Chúng tôi kéo Hoàng Mao vàng xuống tầng hầm. Nước đang sôi, hơi nước bốc lên nghi ngút, che đi khuôn mặt xấu xí đó. Hắn càng lúc càng không phải người, mà là một con heo ngoan ngoãn. Không, heo không có tội, anh ta không phải heo. Công cụ giết heo của bố xếp thành hàng. Em gái bình tĩnh chọn một con dao sừng tọa. Tôi lau mồ hôi lòng bàn tay, cũng chọn cái sắc bén nhất. Dùng dây thừng trói chân tay, treo ngược lại. Đừng quên bịt miệng. Với sự giúp đỡ của bánh xe, chúng tôi dễ dàng đảo ngược Hoàng Mao và treo ngửa lên. Khoảnh khắc ra tay, chúng tôi cầm tay nhau như cắt một miếng bánh kem. Lúc đó tất cả đều yên tĩnh, Hoàng Mao tỉnh rồi, mắt hắn đỏ ngầu. Nhưng miệng nét cô nơi tắm không thể lên tiếng, chỉ có thể liên tục lắc đầu tranh bất lực. Em gái tôi cười, năm đó tôi cũng vùng vẫy như vậy, cầu xin tha mạng, nhưng có tha cho tôi không? Em gái nở nụ cười từ lâu chưa thấy, tôi cũng cảm thấy hài lòng hơn bao giờ hết. Sau đó chúng tôi làm việc suốt 3 ngày làm thành 300 cái xúc xích. Tiễn đội trưởng Đường, em gái tôi lấy lại tinh thần hơn nhiều. Cô ấy muốn ra khỏi phòng phơi nắng, nói chuyện trở lại. Chọc tôi cười, nhìn cô ấy vui vẻ, tôi cũng yên tâm. Cô ấy tốt thì tôi mới tốt được. Nhưng ngay sau đó, một điều kỳ lạ đã xảy ra, trên miệng có rất nhiều vết loét độc. Vừa sưng vừa đau, trong đêm khuya, bụng đau quặn thắt. Hoàng Mao hình như vẫn còn đó, không hề biến mất. Hắn đang ăn mòn cơ thể tôi. Em gái không ra khỏi nhà, hàng ngày ở trong nhà ôn tập thi tuyển sinh đại học. Chị, em không thể tiếp tục suy đồi nữa, em muốn thi đại học. Hồng Mao không phải là ghét bỏ em, không phải là sinh viên đại học nổi tiếng sao? Em muốn chứng minh em cũng có thể. Hồng Mao, vị hôn phu cũ của cô ấy, suýt trở thành em rể của tôi. Bản thân anh ta nói không quan tâm đến quá khứ của em, nhưng không chịu được mẹ phản đối, cuối cùng chia tay. Tôi bị phân tâm làm đổ bài kiểm tra. Lúc nhặt giấy lên, hơi thở đột nhiên gấp gáp. Cô ấy căn bản không học gì cả. Vậy cô ấy viết gì mỗi ngày mà chăm chỉ thế? Trên giấy có viết tên của những người khác nhau, đặt bút sức mạnh rất lớn. Mặt sau của tờ giấy cũng đầy vết hận thù. Dẫn đầu là Hoàng Mao, sau đó là Hồng Mao. Nhưng cái tên cuối cùng khiến tôi lạnh sống lưng. Tên tôi xuất hiện trong cuốn sổ, Điền Điền.